Ok, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube của Linh Kiện Store. Thì hôm nay bên mình sẽ review cho các bạn về một mẫu bàn phím cơ mới về với mình. Thì đây là một mẫu bàn phím cơ sử dụng nút keycap bằng pha lê rất là đẹp mắt. Và model của nó là MK930, các bạn có thể thấy ở đây, MK930. Bây giờ thì mình sẽ đập hộp chiếc bàn phím cơ này để cho các bạn thấy được bên trong của nó có những gì, và cũng như hướng dẫn cho các bạn cách sử dụng và trải nghiệm thử cái bàn phím cơ này luôn nha. Rồi giờ thì mình sẽ mở hộp nó ra. Như các bạn có thể thấy thì bên trong là chiếc bàn phím cơ được bao bọc mút xốp rất là chắc chắn, để trong việc vận chuyển nó sẽ không bị va đập cũng như là chảy xước. Mình sẽ lấy bàn phím này luôn. Thiết kế mút rất là chắc chắn, các bạn phải lấy cả mút ra. Trước hết là xem phụ kiện có những gì. Thì ở trong đây sẽ có một sách hướng dẫn sử dụng bằng tiếng Trung Quốc, cũng không quan trọng lắm, và một cái kẹp để các bạn gấp phím cơ ra. Những bạn nào mà xài bàn phím cơ nhiều rồi á thì cái kẹp này cũng không còn xa lạ gì nữa. Đây, mình sẽ bóc cái bàn phím cơ này ra luôn. Em nó đây, rất là đẹp mắt. Ok, thì đây là chiếc bàn phím cơ MK930. Thì cái lý do mà chiếc bàn phím này được gọi là bàn phím cơ sở hữu keycap pha lê là các bạn có thể thấy là trên những cái keycap của nó này, các bạn có thể thấy là sở hữu mặt kính. Đó, người ta sẽ phủ một lớp kính ở trên một lớp sơn tĩnh điện, làm cho những chiếc keycap này rất giống một viên pha lê. Các bạn có thể thấy đèn rọi vô không, rất là bóng. Đấy. Ở đây chiếc bàn phím cơ này bình thường mà các bạn không cắm vô á, thì nó sẽ hơi khó thấy những cái mặt số, mặt chữ trên nó một chút, hơi khó thấy. Nhưng mà khi mà bạn cắm đèn vô á thì cái bàn phím cơ này hiện chữ và hiện những cái thông tin ABC số trên này rất là rõ ràng. Ở đây thì sở hữu bề mặt kim loại nha các bạn, bề mặt là kim loại, vỏ thì bằng nhựa, cũng được vát cạnh rất là đẹp mắt. Đây, các bạn có thể thấy cạnh bóng loáng luôn. Thì hiện tại chiếc bàn phím cơ này cũng khá là nhỏ gọn, mình thấy cảm giác của nó cầm giống như là Zero, rất giống Zero mà full size 104 phím. Tuy nhiên thì nó nhẹ hơn một chút, tại vì sở hữu vỏ nhựa, chỉ có bề mặt trên là kim loại thôi. Giờ mình sẽ tháo một cái keycap ra cho các bạn xem. Đây, mình cận cảnh một cái keycap cho các bạn thấy. Đó, keycap rất là đẹp mắt, các bạn thể thấy không? Bên dưới lớp kính là một lớp sơn tĩnh điện để chống bay chống chày, nhưng mà khi mà các bạn sử dụng thì những cái phím này không hề bị tróc, tại vì nó sẽ có một lớp kính rồi. Khi mà bật đèn lên là hết sảy luôn, lát nữa mình sẽ cho các bạn thấy. Rất là đẹp mắt. Thì đây là cái blue switch của nó, khá là giống các blue switch thông thường. Thì blue switch này cho cảm giác độ nhạy rất là cao, và tiếng bấm của nó sẽ nhẹ hơn một chút, tiếng bấm của nó sẽ êm hơn một chút, cảm giác bấm êm hơn. Và độ bền của phím cơ blue switch này có thể lên tới khoảng 50 triệu lần bấm nha các bạn. Tuy nhiên có thể đó là thông số mà nhà sản xuất đưa ra thôi, còn thực tế thì nó sẽ cao hơn rất là nhiều. Rồi, về phần mặt sau của chiếc bàn phím này thì cũng tương tự các dòng phím cơ khác, thì sẽ có logo của hãng, rồi model của máy. Đó, một cái tem bảo hành chính hãng của nhà phân phối nha, bảo hành 1 năm 1đổi 1 luôn. Bên cạnh đó là 4 chân cao su ở đây để các bạn có thể dễ dàng đặt nó trên mọi mặt phẳng, và cũng không thể thiếu cái gá này để nâng bàn phím lên. Đó, tương tự như các bàn phím cơ khác thôi. Về phần dây cáp của nó thì ở đây là không sở hữu dây dù, không phải sở hữu dây dù giống như là Zero 104 phím. Thì dây của nó bằng nhựa, hơi kém chắc chắn một chút, một điểm trừ nhẹ cho dòng bàn phím cơ 930 này. Tuy nhiên là cũng sở hữu đầu USB rất là chắc chắn, đầu USB rất là cứng cáp, và cũng như là cục chống nhiễu để các bạn có thể giảm cái độ trễ gần như là xuống bằng không khi mà tín hiệu truyền từ bàn phím với lại vô PC á. Tuy nhiên là thiếu dây dù thôi. Rồi, bây giờ thì về cảm giác bấm của chiếc bàn phím cơ này, thì theo mình cảm nhận á, thì chiếc bàn phím cơ này cái nút của nó khá là mềm và êm. Âm thanh này vẫn như là âm thanh của các dòng blue switch cơ bản. Âm thanh này là âm thanh đặc trưng rồi, nhưng mà cái thiết kế phím bấm này rất là nhẹ, cho nên là các bạn cảm thấy á, khi mà các bạn ấn bàn phím này rất là nhẹ tay. Đó, có nhiều bạn thích bàn phím cứng hơn để cho nó tạo cảm giác nó thật. Tuy nhiên thì bàn phím cứng á, thì nó lại hơi khó chịu cho một số bạn không quen. Nhiều người thích
không chỉ để chơi game không mà gõ văn bản á, thì gõ văn bản thì những cái bàn phím mềm như thế này đó, rất là thuận tiện. Tuy nhiên để dùng chơi game vẫn tốt nha các bạn. Ok, giới thiệu về bên ngoài của nó như vậy thôi. Bây giờ thì mình sẽ tiến hành cắm đầu USB vô một chiếc PC để show cho các bạn thấy cái màu LED của nó, cũng như là hướng dẫn các bạn cách tùy chỉnh màu LED. Thì hiện tại chiếc bàn phím cơ này sở hữu tới 8 chế độ đèn LED nha, hơi ít một chút nhưng mà màu của nó rất là đẹp. Và cũng như là sau đó thì mình sẽ trải nghiệm chơi game trên chiếc bàn phím cơ này luôn, các bạn cùng theo dõi nhé. Ok, thì qua phần review vừa rồi thì các bạn có thể thấy được là chiếc bàn phím cơ MK930 Boston này nó hoạt động như thế nào, và cũng như là màu LED của nó và các phím keycap pha lê. Thì trong các video review về bàn phím sau á, thì mình cũng sẽ chỉ giới thiệu về phần bên ngoài, rồi đèn LED và cách nó hoạt động thôi. Còn về các thông số kỹ thuật để các bạn so sánh với những bàn phím cơ khác á, thì mình sẽ để hết dưới phần mô tả, nếu không thì làm video nó dài quá. Thì chiếc bàn phím cơ MK930 này thuộc phân khúc những chiếc bàn phím cơ dưới 1 triệu nha các bạn. Những chiếc bàn phím cơ dưới 1 triệu rất đáng để sở hữu. Nếu mà bạn nào thích những chiếc bàn phím đẹp mắt, bấm êm tay, cũng như là tô điểm thêm cho góc làm việc, góc chơi game của bạn, thì chiếc bàn phím cơ MK930 phiên bản keycap pha lê này rất là phù hợp. Rồi, cảm ơn các bạn đã theo dõi clip. Nếu các bạn thấy video này có ích thì hãy like và subscribe kênh YouTube của LK Channel nhé. Xin chào tạm biệt các bạn.